Xin chào các bạn. Ẩn mình giữa những trang sử cổ đại của vùng Lưỡng Hà là dân tộc Assyria, những người đã từng cai trị cả một đế chế hùng mạnh cũng như để lại dấu ấn sâu đậm trong lịch sử nhân loại. Trải qua hàng ngàn năm biến động với chiến tranh, tha hương và áp lực đồng hóa, nhưng họ vẫn kiên cường gìn giữ bản sắc văn hóa của mình và hiện diện như một chứng nhân sống động của một nền văn minh từng rạng ranh khắp vùng Cận Đông. Ngày nay, giữa những thành phố hiện đại hay các vùng quê hẻo lánh, cộng đồng này vẫn gìn giữ truyền thống, tôn giáo và ngôn ngữ của tổ tiên. Câu chuyện về nguồn gốc của họ không chỉ là một hành trình xuyên thời gian mà còn là lời nhắc nhở rằng bản sắc văn hóa một khi đã ăn sâu vào tâm hồn con người thì sẽ không dễ gì phai nhạt trước giông bão lịch sử. Vậy người Assyria được hình thành và phát triển như thế nào qua thời gian? Hãy cùng chúng mình khám phá qua video ngày hôm nay nha! Quá khứ huy hoàng và lịch sử khổ đau. Kế thừa di sản từ thuở hồng hoang của nhân loại, người Assyria ngày nay là con cháu của một dân tộc cổ đại từng sống ở vùng Lưỡng Hà, khu vực nằm giữa hai con sông lớn là Tigris và Euphrates. Ngày nay, phần lớn thuộc Iraq, đông nam Thổ Nhĩ Kỳ và đông bắc Syria. Vào khoảng năm 2600 trước công nguyên, con người đã xây dựng nên thị trấn Asu nằm bên bờ tây sông Tigris và thờ vị nữ thần Ishtar. Với quy mô tương đối khiêm tốn, nó bị các thế lực ở miền nam Lưỡng Hà cai trị. Điển hình là đế chế Akkad được hình thành vào năm 2334 trước công nguyên. Trong thời gian sau đó, Asu từ một thị trấn trở thành một thành bang và cộng đồng ở đây bắt đầu hình thành bản sắc riêng. Họ sử dụng ngôn ngữ là tiếng Akkad phương ngữ Assyria, tôn thờ vị thần Asu cũng như duy trì những truyền thống thương mại và hành chính riêng biệt. Sau khi đế chế Akkad sụp đổ, thành bang Asu trải qua nhiều biến động trước khi nổi lên như một trung tâm độc lập vào năm 2025 trước công nguyên. Nhờ vị trí thuận lợi, đô thị này đóng vai trò cực kỳ quan trọng trong hoạt động thương mại giữa Lưỡng Hà và Tiểu Á. Với áp lực ngày càng gia tăng từ các thành bang láng giềng, những nhà lãnh đạo ở đây có lập trường chính trị quyết đoán hơn và bắt đầu mở rộng phạm vi ảnh hưởng. Từ năm 1363 trước công nguyên, dưới sự lãnh đạo của vị vua mạnh mẽ Asu-uballit đệ nhất, Assyria phát triển trở thành một đế chế khu vực với việc mở rộng lãnh thổ và xây dựng bộ máy quản lý chặt chẽ. Sau 4 thế kỷ rưỡi, nó suy yếu rồi dần tan rã, nhưng vùng lãnh thổ trung tâm vẫn thuộc quyền quản lý của người Assyria. Nhờ vậy mà một lần nữa, họ lại trỗi dậy và thành lập nên đế chế Tân Assyria vào năm 911 trước công nguyên. Trong thời gian sau đó, nó liên tục bành trướng để trở thành một đế quốc lớn nhất thế giới lúc bấy giờ. Ở thời kỳ đỉnh cao, đế chế này trải dài từ Ai Cập đến vùng Vịnh Ba Tư. Các thành phố như Nineveh và Nimrud không chỉ là trung tâm quyền lực mà còn là nơi lưu giữ tri thức, với thư viện đất sét đầu tiên của nhân loại do vua Ashurbanipal tạo nên, cũng như sự phát triển kho tàng nghệ thuật, kiến trúc đặc sắc. Bên cạnh đó, quân đội Assyria nổi tiếng với khả năng chiến đấu, công thành giỏi và tổ chức các nhà nước tiên tiến, ảnh hưởng đến nhiều nền văn minh sau này. Dẫu vậy, đế chế này cũng không tránh khỏi sự suy tàn. Sau khi mất đi Ai Cập, nó phải đối mặt với liên quân Babylon và Media vào năm 609 trước công nguyên, rồi chịu thất bại nặng nề. Từ đây, người Assyria không còn quốc gia riêng nhưng vẫn tiếp tục tồn tại dưới sự cai trị của nhiều đế chế khác. Tuy vậy, họ vẫn giữ được văn hóa, tín ngưỡng và ngôn ngữ riêng của mình. Trong đó, một số vương quốc nhỏ như là Asu, Hatra, Adiaben và Osroene vẫn mang đậm ảnh hưởng Assyria, dù giới quý tộc ở đây đôi lúc chuyển sang các tín ngưỡng mới nhằm phù hợp với bối cảnh chính trị xã hội lúc bấy giờ. Cho đến thế kỷ thứ nhất, Cơ đốc giáo bắt đầu lan rộng khắp vùng Lưỡng Hà, đặc biệt mạnh mẽ tại thành phố Abela. Với việc cần một niềm tin mới sau khi đế chế sụp đổ, người Assyria nhanh chóng tiếp nhận tôn giáo mới và dần hình thành nên một nhánh riêng mang bản sắc dân tộc, có tên là Giáo hội phương Đông Assyria. Trong khi ngôn ngữ Syriac, một biến thể hiện đại của tiếng Aram, trở thành công cụ truyền tải văn hóa, tôn giáo và tri thức thần học, giúp cộng đồng Assyria duy trì bản sắc suốt hàng thế kỷ dù không có quốc gia độc lập. Tuy nhiên, từ thế kỷ 17, khi người Ả Rập Hồi giáo mở rộng quyền lực tại vùng Cận Đông, cộng đồng Assyria bắt đầu sống trong hoàn cảnh bị phân biệt đối xử và đàn áp. Là những người theo Cơ đốc giáo, họ phải chịu thuế ngoại đạo, không được hưởng các quyền chính trị giống như người Hồi giáo và lời nói bị giảm giá trị trong các vấn đề pháp lý và dân sự. Trước các chính sách ấy, nhiều người Assyria đã phải cải đạo, nhưng vẫn có một số lượng đông đảo giữ vững truyền thống qua đời sống cộng đồng, các nghi lễ tôn giáo và văn học tín ngưỡng phong phú. Trong suốt thời gian sau đó, người Hồi giáo vẫn tiếp tục nỗ lực đàn áp người Assyria. Đến thế kỷ 20, cộng đồng này phải đối mặt với những thảm kịch lớn làm suy giảm quy mô cộng đồng. Trong bối cảnh Thế chiến thứ nhất,
đế chế Ottoman tiến hành diệt chủng các dân tộc theo Cơ đốc giáo, bao gồm người Hy Lạp, người Armenia và người Assyria. Ước tính có khoảng 250.000 người Assyria thiệt mạng, chiếm đến một nửa dân số trước chiến tranh. Còn hàng trăm ngàn người khác buộc phải di tản. Nhiều người bị trục xuất đến sa mạc trong những cuộc hành quân tử thần, nơi họ đã qua đời vì đói khát và bệnh tật. Trong khi phụ nữ bị xâm hại và bắt làm nô lệ, cùng với nhiều ngôi làng hoặc đoàn người bị trục xuất đã bị thảm sát không thương tiếc. Đây được xem là một trong những tội ác nghiêm trọng nhất nhắm vào người Assyria trong lịch sử hiện đại. Không dừng lại ở đó, chỉ chưa đầy 2 thập kỷ sau, người dân thuộc các làng Assyria ở miền Bắc Iraq tiếp tục bị sát hại trong sự kiện Si-Mele vào năm 1933. Điều này làm cho hàng nghìn người thiệt mạng, nhiều nhà thờ bị phá hủy và đánh dấu một làn sóng mới buộc nhiều người phải rời bỏ quê hương. Trong thời gian sau đó, Hội Quốc Liên đã có ý tưởng thành lập một khu định cư Assyria ở miền Bắc Iraq nhưng không có kết quả. Sau Thế chiến thứ hai, cộng đồng dân cư ở đây mong muốn ly khai để thành lập một nhà nước mới và cũng không thành công. Vì vậy, họ mong muốn có quyền tự chủ thay vì độc lập hoàn toàn. Sang thế kỷ 21, Trung Đông tiếp tục rơi vào hỗn loạn với việc Mỹ tấn công Iraq vào năm 2003, Syria nổ ra nội chiến năm 2011, tổ chức khủng bố IS nổi lên vào năm 2013. Tất cả đều gây ra ảnh hưởng tiêu cực đối với người Assyria. Sau nhiều lần bị đàn áp, một bộ phận của cộng đồng này đã di cư lan đến châu Âu, Bắc Mỹ và Úc, nơi họ tiếp tục bảo vệ ngôn ngữ, tôn giáo và truyền thống như một phần di sản còn sót lại của nền văn minh từng huy hoàng. Ngày nay, họ sống rải rác ở Iraq, Syria, Thổ Nhĩ Kỳ và cộng đồng hải ngoại, nhưng vẫn gìn giữ bản sắc qua ngôn ngữ, các giáo phái Cơ đốc giáo Syriac và các lễ hội. Ngôn ngữ qua thời gian. Thời cổ đại, người Assyria từng sử dụng tiếng Akkad được viết bằng hình chữ nêm. Tuy nhiên, khi đế chế Tân Assyria mở rộng và tiếp xúc với các cộng đồng nói tiếng Aram, thì tiếng Aram dần trở thành ngôn ngữ chung nhờ sự đơn giản, tính linh hoạt và số lượng người dùng vượt trội. Từ năm 700 trước công nguyên, chữ viết Aram dần thay thế chữ hình nêm trong công vụ. Đến thế kỷ thứ nhất, tiếng Akkad biến mất, chỉ còn dấu ấn từ vựng trong các phương ngữ Tân Aram hiện nay. Cho đến hiện đại, người Assyria có phương ngữ chính là Suret và Turoyo, hay còn gọi là Surat, đều thuộc nhóm Tân Aram phương Đông. Cụ thể hơn, Suret dùng hệ chữ Matnaya, phương ngữ Đông Syriac, còn Suret sử dụng Serta, một phương ngữ Tây Syriac. Dù có nhiều phương ngữ, các biến thể của tiếng Aram nhìn chung có thể hiểu lẫn nhau và do đó thường được xem là phương ngữ chứ không phải là ngôn ngữ riêng biệt. Tuy vậy, khả năng hiểu lẫn nhau giữa Suret và Surat phụ thuộc vào từng vùng và mang tính không đối xứng, tức là người nói phương ngữ này có thể hiểu phương ngữ kia nhưng ngược lại thì không chắc. Ngoài cộng đồng Assyria theo Cơ đốc giáo, một số người Do Thái Assyria cũng nói các phương ngữ Tân Aram riêng như là Lisanit Nosan, Lisan Didan và Lisan Deni được viết bằng chữ Hebrew. Chúng có mức độ tương đồng nhất định với Suret nhưng không hoàn toàn tương thích với nó. Còn ngày nay, vì không có quốc gia riêng nên cộng đồng này thường nói nhiều thứ tiếng, vừa nói tiếng mẹ đẻ, vừa học thêm ngôn ngữ chính thức của nơi họ sống như là tiếng Ả Rập, Thổ Nhĩ Kỳ, Armenia, Azerbaijan, Quốc, Ba Tư và gần đây hơn là tiếng Anh, tiếng Đức cũng như là tiếng Thụy Điển. Sự pha trộn ngôn ngữ để lại dấu ấn rõ rệt trong từ vựng Tân Aram hiện đại với rất nhiều từ vay mượn từ các ngôn ngữ xung quanh mà ảnh hưởng lớn nhất là tiếng Iran và tiếng Thổ Nhĩ Kỳ. Về chữ viết, cộng đồng này chủ yếu sử dụng tiếng Syriac, một hệ chữ Semit được viết từ phải sang trái và có nguồn gốc trực tiếp từ bảng chữ cái Aram. Đây là một chữ viết abjad, nghĩa là chỉ ghi lại các phụ âm, trong khi các nguyên âm sẽ được người đọc tự suy luận hoặc là được đánh dấu thêm bằng các dấu phụ khi cần thiết. Chữ Syriac bao gồm 22 ký tự, có nhiều điểm tương đồng với các hệ chữ cổ khác như là Phoenicia, Hebrew và Ả Rập. Đây là một chữ viết thảo, trong đó có một số chữ cái có thể nối liền nhau trong cùng một từ, nhưng không phải tất cả đều có thể được nối. Chữ Syriac có 3 dạng chính được sử dụng trong các thời kỳ và các vùng khác nhau. Dạng cổ điển và trang trọng nhất là Estrangela, từng là hệ chữ viết chính từ thế kỷ thứ nhất. Dù không còn được sử dụng rộng rãi trong đời sống hàng ngày, nhưng nó vẫn được duy trì trong các văn bản tôn giáo và học thuật và đã được thêm vào hệ thống Unicode từ năm 1999. Trong khi phương ngữ Đông Syriac ngày nay thường được viết bằng dạng chữ Matnaya, có nghĩa là đương đại, phản ánh việc sử dụng phổ biến của nó trong cộng đồng người Assyria ở khu vực như Iraq và Iran. Phương ngữ Tây Syriac thì sử dụng dạng chữ Serta, vốn phát triển từ Estrangela,
nhưng có đường nét đơn giản, mềm mại và trôi chảy hơn. Ngoài các dạng chữ truyền thống, vì lý do thực tế, người Assyria hiện đại đôi khi còn sử dụng bảng chữ cái Latin, chủ yếu là trong các nội dung trên mạng xã hội hoặc là các phương tiện truyền thông để thuận tiện trong việc giao tiếp và hội nhập với cộng đồng quốc tế. Nền văn hóa đậm bản sắc Cơ đốc giáo. Văn hóa Assyria là một bức tranh sống động được thêu dệt bởi niềm tin Cơ đốc giáo sâu sắc và những phong tục cổ xưa đầy bản sắc, đến mức nhiều truyền thống của họ đã vượt khỏi biên giới sắc tộc và ảnh hưởng tới khắp vùng Trung Đông. Vì thế, những dịp lễ quan trọng nhất của cộng đồng này thường gắn liền với các ngày thiêng liêng của tôn giáo như là lễ Giáng sinh và lễ Phục sinh. Dù vẫn tổ chức nhiều lễ hội thế tục, phản ánh niềm vui sống và lòng gắn bó cộng đồng, nhưng cốt lõi văn hóa Assyria luôn liên kết chặt chẽ với tôn giáo, một nền tảng không chỉ định hình bản sắc mà còn nâng đỡ cả một dân tộc qua bao thăng trầm lịch sử. Cơ đốc giáo, linh hồn bất diệt của dân tộc Assyria. Tôn giáo của người Assyria cổ đại là đa thần, tập trung vào việc thờ thần Asu, vị thần quốc gia tượng trưng cho thành phố Asu, ban đầu gắn với nông nghiệp, sau trở thành thần chiến tranh khi đế chế Assyria mở rộng. Các vị thần khác như là Shamash, Ishtar, Enlil, Marduk hay Nabu cũng được tôn thờ với các nghi lễ như là chiêm tinh, xem nội tạng động vật và hiến tế diễn ra tại các ngôi đền. Sau khi đế chế Assyria sụp đổ, người dân vẫn tiếp tục thờ phụng thần Asu, nhưng theo thời gian, tôn giáo cổ của họ đã bị phân hóa. Đến thế kỷ thứ nhất, Cơ đốc giáo lan tới vùng Lưỡng Hà, đặc biệt thông qua thành phố Abela, được truyền bá tới các thánh tông đồ như là Thomas và Thaddeus. Đáng chú ý là người Assyria cải đạo mà không hòa tan, họ tiếp nhận tôn giáo mới như một sự tiếp nối di sản tâm linh, đồng thời xây dựng giáo hội phương Đông Assyria mang bản sắc độc lập và đậm nét dân tộc. Trải qua hàng thế kỷ dưới ách cai trị của các đế chế Hồi giáo, họ vẫn kiên định giữ vững đức tin, bảo tồn tiếng Syriac, ngôn ngữ gần với tiếng Aram mà Chúa Giêsu từng nói, cùng với các nghi lễ truyền thống và kho tàng văn học thần học phong phú. Vì lẽ đó, Cơ đốc giáo đã trở thành xương sống văn hóa và là tấm lá chắn tinh thần giúp cho cộng đồng này gìn giữ bản sắc qua những biến động lịch sử. Ngày nay, người Assyria thuộc nhiều nhánh Cơ đốc giáo khác nhau, phản ánh sự đa dạng tôn giáo trong cộng đồng. Chẳng hạn như giáo hội chính thống Syriac với hơn 1 triệu tín đồ theo nghi lễ Tây Syriac, một nhánh của chính thống giáo cổ Đông phương, hay là giáo hội Công giáo Chaldean có khoảng 600.000 tín đồ liên kết với Vatican nhưng vẫn giữ nhiều truyền thống bản địa. Cùng với đó là giáo hội Assyria phương Đông với 400.000 tín đồ và giáo hội cổ phương Đông có 100.000 tín đồ theo nghi lễ Đông Syriac, từng ảnh hưởng sâu rộng trên con đường tơ lụa. Ngoài ra, một số người chuyển sang chính thống giáo cải cách hoặc là Tin lành từ thế kỷ 20, hình thành các tổ chức như là giáo hội Tin lành Assyria và giáo hội Ngũ tuần Assyria, phần lớn do ảnh hưởng của các nhà truyền giáo châu Âu. Trong khi một số ít người vô thần hoặc là theo Hồi giáo hay Do Thái giáo, nhưng họ vẫn thường liên kết với các giáo phái trên, cũng như chia sẻ chung niềm tự hào về nguồn gốc Assyria. Nhìn chung với cộng đồng này, Cơ đốc giáo không chỉ là tín ngưỡng mà còn là linh hồn dân tộc, biểu tượng của lòng trung thành, bản lĩnh và sự trường tồn. Dù bị phân tán khắp thế giới, họ vẫn giữ vững ngôn ngữ, nghi lễ và niềm tin của mình, minh chứng rằng khi văn hóa gắn liền với đức tin thì có thể vượt qua mọi thử thách của thời gian. Nghi lễ và quy tắc, một thế giới văn hóa ít ai biết. Trong các hoạt động giao tiếp, người Assyria thể hiện tình cảm với nhau bằng cách chào hỏi và tạm biệt qua một nụ hôn nhẹ lên mỗi bên má, kèm theo lời chào Slama hoặc là Slomolok, có nghĩa là bình an cho bạn trong tiếng Tân Aram. Khi gặp gỡ những người khác, họ thường bắt tay bằng tay phải, vì theo phong tục Trung Đông, tay trái được coi là không sạch sẽ và gắn liền với cái ác. Cộng đồng này cũng có những điều cấm kỵ gắn liền với tâm linh, như không được để giày hướng lên trên hoặc là không để chân hướng về người khác, vì đây được coi là hành động thiếu tôn trọng. Việc huýt sáo vào ban đêm cũng có thể làm thức tỉnh các linh hồn ma quái. Thậm chí, cha mẹ người Assyria thường đeo mặt dây chuyền hình mắt để bảo vệ con cái khỏi một con mắt ma quái nhìn chằm chằm. Về hôn nhân, người Assyria được khuyến khích kết hôn với người cùng dân tộc, dù hôn nhân với người ngoài tộc không bị cấm, nhất là khi các đối tác có cùng tôn giáo. Họ cũng có mối quan hệ thân thiện với người Armenia, do cả hai cùng theo đạo Thiên Chúa từ thời cổ đại và đều chịu sự đàn áp từ các chế độ Hồi giáo trong lịch sử. Vì vậy, hôn nhân giữa người Assyria và người Armenia khá là phổ biến, điển hình ở các quốc gia như là Iraq và Iran, cũng như trong cộng đồng người Assyria và Armenia lân cận. Đặc biệt hơn, trong xã hội Assyria cổ đại, địa vị phụ nữ biến đổi theo thời gian và tầng lớp.
Thời kỳ đầu, luật pháp khá bình đẳng khi phụ nữ được quyền sở hữu tài sản, ly hôn, thừa kế và tham gia thương mại. Tuy nhiên, xã hội vẫn phân định rõ vai trò giới, ví dụ như bé gái học việc nhà, bé trai theo cha buôn bán. Trong hôn nhân, người vợ giữ của hồi môn, nhưng nếu vô sinh thì chồng có thể mua nữ nô lệ do vợ lựa chọn để sinh con, trong khi đàn ông đi xa cũng được lấy vợ hai nhưng không được đưa về nhà chính. Đến thời Trung Assyria, luật pháp hà khắc hơn. Đàn ông có quyền trừng phạt vợ, nạn nhân bị xâm hại phải buộc lấy kẻ tấn công và quy định về che mạng phản ánh phân cấp xã hội. Dù vậy, vẫn có những bảo vệ nhất định như hỗ trợ phụ nữ hóa hoặc là cô độc. Chẳng hạn, nhóm Harim Tu trước đây bị gắn nhãn là gái bán hoa, nhưng thực chất họ gồm những người phụ nữ độc lập và không phụ thuộc vào gia đình hay chồng. Đến thời Tân Assyria, phụ nữ thượng lưu và hoàng tộc nắm quyền lực đáng kể với việc sở hữu đất đai, chỉ huy quân đội và ảnh hưởng chính trị. Tiêu biểu như nữ hoàng Samuramat và Nakia, người phụ nữ có ảnh hưởng nhất trong lịch sử Assyria. Nghệ thuật sống động của người Assyria. Với ảnh hưởng rộng lớn, kiến trúc của dân tộc này vẫn có thể tìm thấy ở ngày nay. Họ không xây kim tự tháp như người Ai Cập, cũng ít khi tạc tượng thần khổng lồ như là người Hy Lạp. Thay vào đó, họ xây dựng những cung điện như pháo đài, nơi mỗi bức tường đều là một minh chứng của lịch sử. Với việc sử dụng các công cụ bằng sắt, người dân đã tạo ra các công trình đồ sộ từ những viên gạch làm từ bùn. Và mỗi vị vua Assyria thường khẳng định quyền lực bằng cách xây dựng cung điện đồ sộ hơn người tiền nhiệm. Kiến trúc của họ vẫn còn gây ấn tượng bởi hệ thống orthostat, tức là những phiến đá trang trí vừa giữ vững tường thành, vừa là nền tảng cho nghệ thuật điêu khắc tinh xảo. Từ đó tạo nên các bức phù điêu rực rỡ sắc màu cùng hình ảnh linh thú huyền thoại được chạm khắc tỉ mỉ. Tiêu biểu nhất phải kể đến cung điện của Sargon đệ nhị, nơi hội tụ tinh hoa kiến trúc Assyria như lời tuyên ngôn về quyền lực bất diệt của đế chế. Chính từ không gian thiêng liêng đó, âm nhạc Assyria đã vươn mình phát triển, từ âm hưởng dân gian truyền thống cho đến các thể loại đương đại phương Tây như là pop, rock nhẹ, thậm chí là cả nhạc dance điện tử. Cùng với các nhạc cụ truyền thống như là Juna và Davula, âm nhạc ngày nay đã mở rộng ra nhiều thể loại nhạc cụ hiện đại như là guitar, piano, violon, synthesizer, bao gồm keyboard và trống điện tử, mang đến một không gian âm nhạc phong phú và đa dạng. Một số nghệ sĩ nổi tiếng như là Asu Betsagris, Sargon Gabriel hay là ban nhạc Azaduta đã góp phần đem tiếng nói Assyria lan xa, kết nối quá khứ với hiện tại bằng âm thanh. Một cột mốc quan trọng trong nỗ lực bảo tồn và lan tỏa âm nhạc truyền thống là lễ hội âm nhạc Aram quốc tế đầu tiên được tổ chức tại Liban vào tháng 8 năm 2008, nơi quy tụ người Assyria từ khắp nơi trên thế giới. Và khi tiếng nhạc nổi lên, cũng là lúc sàn nhảy rộn ràng. Điệu múa dân gian Assyria là một nét văn hóa quan trọng, đặc trưng và sống động, thường được biểu diễn trong các đám cưới, tiệc cộng đồng, lễ hội và những sự kiện mang tính tập thể. Hầu hết là các điệu múa vòng tròn với nhịp điệu 24, 44 hoặc 68, không giới hạn số lượng người tham gia, ngoại trừ điệu sabre vốn chỉ dành cho tối đa 3 người do yêu cầu kỹ thuật và tính biểu tượng. Cộng đồng này thường sử dụng các động tác từ uyển chuyển đến mạnh mẽ, tùy theo nhịp độ, cảm xúc và chủ đề bài hát. Có 5 nhóm nhịp điệu chính, trải dài từ chậm, khoảng 70 nhịp trên 1 phút cho đến rất nhanh với 140 nhịp trên 1 phút. Những điệu múa nhanh như là Sitkani hay là Gubare nhấn mạnh đến sự nhanh nhẹn, kỹ thuật và sức mạnh sẽ được biểu diễn vào cuối các buổi tiệc để khuấy động không khí. Ngược lại, các điệu múa chậm hơn như là Khiga và Seikani thường được trình diễn lúc bắt đầu hoặc là giữa buổi tiệc. Bên cạnh đó, vũ công sử dụng 5 động tác cơ bản, đó là bước, nhảy, chạy, nhảy lò cò và nhảy cao, kết hợp với các động tác dậm chân, đá chân và vỗ tay, tạo nên tiết tấu đa dạng và sinh động. Trong đó, cử chỉ tay đóng vai trò quan trọng, bao gồm vung tay, nâng tay cao hoặc là dang sang hai bên, cùng với các cách kết nối tay đa dạng như là tay nắm tay, tay đặt lên vai hoặc hông, tạo thành các hình dáng W, V hoặc là T. Trong khi cơ thể, nhất là thân và vai, thường nhún theo nhịp điệu và tạo nên vẻ nhịp nhàng, hài hòa và đầy sức sống. Những ngày hội rực rỡ của dân tộc. Giữa xã hội hiện đại, người Assyria không chỉ tồn tại mà họ còn gìn giữ những mảnh ghép văn hóa đã nhuốm màu thiên niên kỷ qua tiếng nhạc, sắc vải và các lễ hội độc đáo. Trang phục truyền thống của họ phản ánh sự đa dạng vùng miền, với mỗi ngôi làng sở hữu những nét đặc trưng riêng. Màu sắc chủ đạo thường là xanh lam, đỏ, xanh lục, vàng và tím. Những gam màu rực rỡ này được thêu tinh xảo trên nền vải trắng, tạo nên tổng thể vừa nổi bật vừa trang nhã. Thêm vào đó, các bộ trang phục còn được trang trí cầu kỳ với họa tiết phong phú,
đôi khi đi kèm với cả trang sức, thể hiện gu thẩm mỹ tinh tế của người dân. Đáng chú ý, những chiếc mũ hình chóp, một phần của bộ trang phục truyền thống, gần như không thay đổi qua hàng thiên niên kỷ và giữ nguyên nét phảng phất từ thời Lưỡng Hà cổ đại. Ngay cả đến thế kỷ 19 và đầu thế kỷ 20, phong tục tết tóc, râu và ria mép vốn phổ biến từ thời xa xưa vẫn được duy trì như một di sản văn hóa sống động. Bên cạnh trang phục, lễ hội Assyria cũng là sân khấu để văn hóa được trình diễn trong mọi sắc thái. Cộng đồng này duy trì một hệ thống lễ kỷ niệm phong phú gắn liền với Cơ đốc giáo thông qua nhiều ngày lễ mang ý nghĩa thiêng liêng và lịch sử được tổ chức long trọng qua các thế hệ. Nổi bật nhất là Khabi Nisan, lễ đón năm mới Assyria diễn ra vào ngày 1 tháng 4. Vốn có nguồn gốc từ thời cổ đại, nay được tổ chức với các cuộc diễu hành, khiêu vũ truyền thống, trình diễn trang phục dân tộc và âm nhạc dân gian như một biểu tượng của sự tái sinh và hy vọng. Trong khi lễ chay Niweye là một kỳ ăn chay kéo dài 3 ngày để tưởng niệm sự sám hối của người dân thành Ninive trong Kinh Thánh, thể hiện tinh thần cầu nguyện và hối cải sâu sắc. Còn Kalo di Sulaka lại mang đậm yếu tố bi tráng khi người Assyria tưởng nhớ đến hành trình tử đạo của Malik Salita cùng những người phụ nữ mặc đồ trắng đã chiến đấu anh dũng chống lại quân đội Hồi giáo Timur vào năm 1401. Tại đây có nghi thức chọn ra cô dâu thăng thiên cùng với các biểu tượng như trèo lên cây tượng trưng cho sự vượt qua thử thách. Đặc biệt, vào ngày 7 tháng 8 hàng năm, cộng đồng Assyria trên khắp thế giới tưởng niệm Juma Disade, hay còn gọi là Ngày Tử Đạo, nhằm ghi nhớ cuộc tấn công tại Simele vào năm 1933 khi 3.000 người Assyria ở Iraq đã bị tước đoạt mạng sống. Và từ năm 1970, sự kiện này đã được công nhận là ngày quốc tang, nhấn mạnh nỗi đau lịch sử và tinh thần đoàn kết của dân tộc. Ngoài các ngày lễ tôn giáo và tưởng niệm, họ còn duy trì nhiều nghi thức truyền thống trong đời sống thường nhật. Trong hôn lễ, các phong tục như trao xính lễ Nikda, nghi thức tắm rửa cho chú rể Khipta Ketna và lời chúc phúc từ linh mục Buraka đều được cử hành theo phong cách Syriac cổ kính, tạo nên một sự trang nghiêm và thiêng liêng. Trong tang lễ, các nghi thức như là thắp đèn, dâng thức ăn tại mộ và lễ than khóc Bili Aida thể hiện sự tôn kính người đã khuất. Đồng thời các mốc tưởng niệm vào ngày thứ 3, ngày thứ 40 và sau một năm càng nhấn mạnh ý niệm gắn bó vĩnh cửu của người sống và người đã mất. Cộng đồng Assyria trong bối cảnh đương đại. Quê hương truyền thống của người Assyria trải dài qua nhiều vùng lãnh thổ, tập trung tại miền Bắc Iran, điển hình như tại Nineveh, tức là Mosul ngày nay. Nhưng sau thời kỳ định cư tại các vùng đất cổ, họ bắt đầu trải qua hàng loạt biến cố đau thương vì niềm tin tôn giáo. Từ thời các vua Yaddegerd đệ nhất và Yaddegerd đệ nhị của đế chế Ba Tư, họ đã phải đối mặt với các cuộc đàn áp tôn giáo. Đến giai đoạn Thế chiến thứ nhất, cuộc tấn công của người Assyria đã làm cho cư dân sinh sống ở Đông Nam Thổ Nhĩ Kỳ, nhất là vùng Hakkari giảm mạnh. Những người sống sót đã chạy trốn đến các vùng an toàn hơn như là miền Bắc Iraq cũng như là Syria, Liban, Jordan và miền Nam Liên bang Nga. Ở Syria, nhiều người định cư trong các thị trấn thuộc tỉnh Al-Hansaka vào những năm 1930 sau khi chạy khỏi miền Bắc Iraq do sự kiện Simele. Tuy nhiên, họ không được cấp quốc tịch Syria hay là quyền sở hữu đất cho đến cuối thập niên 1940. Sau đó, nhiều người buộc phải di cư sang các nước phương Tây để tìm kiếm nơi ở an toàn hơn. Tiếp đến là cuộc chiến tranh Iraq vào năm 2003 cũng góp phần khiến cho dân số của dân tộc này ở Trung Đông suy giảm nghiêm trọng, trong khi các cộng đồng lớn lại phát triển ở những vùng hải ngoại khác trên thế giới. Hiện nay, dù không có con số chính xác về dân số của người Assyria trên toàn cầu, nhưng ước tính có khoảng 3 triệu cho đến 6 triệu người. Trong đó, tại vùng quê hương truyền thống như Iraq có từ 500.000 cho đến 600.000 người. Syria có từ 400.000 cho đến 877.000 người vào thời gian trước cuộc chiến tranh. Tiếp đến là Thổ Nhĩ Kỳ với khoảng 30.000 người và Iran là 20.000 người. Dù dân số tại các khu vực truyền thống suy giảm, nhưng cộng đồng Assyria tại các khu vực di cư lại có sự gia tăng đáng kể. Họ còn tạo dựng được các cộng đồng mới, cũng như duy trì văn hóa và tôn giáo của mình. Chẳng hạn như Mỹ với 600.000 người, Thụy Điển 150.000 người, hay Đức từ 70.000 cho đến 100.000 người và nhiều quốc gia khác trên thế giới. Trước những khó khăn và biến động lịch sử mà người Assyria đã trải qua, từ những cuộc đàn áp tôn giáo đến nỗi đau mất mát sau các cuộc tấn công, cộng đồng này vẫn kiên cường giữ gìn và phát huy các giá trị truyền thống. Tuy nhiên, vào đầu những năm 2025, trong ngày đầu năm mới Assyria tại Đô Húc thuộc Iraq, niềm vui của họ đã bị đứt quãng bởi một cuộc tấn công bạo lực. Một kẻ cực đoan đã tấn công đám đông trong khi đoàn diễu hành truyền thống đang diễn ra,
khiến cho 3 người bị thương. Hành động khủng bố này đã làm chấn động cộng đồng Assyria, nhưng bất chấp nỗi đau, họ vẫn tiếp tục lễ hội như một biểu tượng của sự kiên cường và lòng quyết tâm gìn giữ truyền thống. Nhìn chung, bản sắc dân tộc Assyria không hình thành chủ yếu từ huyết thống mà từ ý thức tự nhận diện và quá trình hội nhập chính trị, văn hóa. Họ có quan điểm là không định nghĩa dân tộc qua chủng tộc hay huyết thống mà qua sự gắn bó với nhà nước Assyria và lòng trung thành với vua của người Assyria cổ đại. Vì vậy, dù trải qua nhiều đợt di cư khiến cho dân cư pha trộn, cộng đồng bản địa vẫn giữ vai trò chủ chốt và bảo tồn văn hóa truyền thống. Nhờ vào đó, người Assyria ngày nay mang đặc điểm di truyền rất riêng, bảo tồn được gen của tổ tiên qua nhiều thế kỷ và ít có sự pha trộn với các dân tộc lân cận như là người Ba Tư hay người Syria. Gen phổ biến nhất ở nam giới Assyria là nhóm đơn bội DNA GM304 trên nhiễm sắc thể Y, vốn đặc trưng trong khu vực Lưỡng Hà cổ đại. Điều này cho thấy các nghiên cứu di truyền hiện đại đã khẳng định mối liên hệ chặt chẽ giữa người Assyria và cư dân Lưỡng Hà cổ đại, củng cố vị thế của họ như một trong những dân tộc bản địa lâu đời nhất tại vùng Cận Đông. Và trên đây là bức tranh toàn cảnh về người Assyria. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.